hàng loạt những hoạt động kỷ niệm ngày ra đời quốc ca Hoa Kỳ. Ngày hôm cuối tuần vừa qua, thì người dân Hoa Kỳ đã kỷ niệm 200 năm ngày ra đời bài quốc ca mang tên Banner bằng một loạt các buổi hòa nhạc, những chương trình tái hiện lịch sử và một màn bắn pháo hoa lớn nhất trong lịch sử tại thành phố Baltimore, Maryland. Ban đầu thì bài hát mang tên The Defense of Fort McHenry được sáng tác bởi Francis Scott Key giữa lúc cuộc chiến giữa Vương quốc Anh và Hoa Kỳ đang diễn ra năm 1814. Francis Scott Key lúc đó đang làm nhiệm vụ đàm phán trên chiến hạm Anh quốc và phải nhìn cuộc đạn pháo do quân đội Mẫu quốc bắn vào thành phố Baltimore. Tuy nhiên, lá cờ Hoa Kỳ vẫn kiên cường trụ vững trước sức tấn công của kẻ địch và hình ảnh đó là cảm hứng cho Key sáng tác ca khúc bất hủ của mình. Đến năm 1916 thì bài hát này chính thức được chọn làm quốc ca của Hoa Kỳ và ngọn cờ nổi tiếng trong bài hát hiện vẫn đang được trưng bày tại Viện Bảo tàng Smithsonian ở thủ đô Hoa Thịnh Đốn. Ca khúc này dù mang đậm nội dung yêu nước lại vô cùng khó hát. Nó chạy qua nhiều cung bậc giai điệu khiến cho việc biểu diễn thật hay là thách thức to lớn. Tới nay thì Whitney Houston vẫn được xem là người trình diễn ca khúc hay nhất trong sự kiện Super Bowl 25 năm qua giọng ca đầy nội lực với khả năng lên xuống trầm bổng đã đạt mức vô địch của chị. Trong bài phát biểu của mình nhân sự kiện lần này, Phó Tổng thống Hoa Kỳ ông Joe Biden đã có bài phát biểu về một Hoa Kỳ tự do, công bằng và không thể tách rời.